Hàn Quốc tham gia vào cuộc đua chế tạo vũ khí mới, bất khả chiến bại. Trung Quốc liệu có nhúng tay vào xung đột Nga-Ukraine? Trung Quốc, Đài Loan bất ngờ hợp tác xử lý vụ sát nhân. Thiếu niên người Anh may mắn thoát khỏi hàm cá sấu. Mỹ, âm thanh lạ dưới hồ nước dấy lên tin đồn về người ngoài hành tinh. Nhật Bản lo ngại về 200 trận động đất ở chuỗi đảo phía Nam, tín hiệu về thảm họa. Tàn tro và dung nham núi lửa Semeru hủy diệt mọi thứ, ít nhất 34 người Indonesia tử nạn. Thủ đô Nga đón trận tuyết dày nhất 72 năm. Khám phá bí ẩn kỳ này, phát hiện xác ướp đến 1.200 tuổi ở thánh địa khảo cổ Peru. Tất cả sẽ có trong bản tin đặc biệt cập nhật những tin tức nóng nhất trên kênh FBNC. Bộ Quốc phòng Hàn Quốc vừa hé lộ thiết kế nguyên mẫu vũ khí siêu vượt âm vài tháng sau khi Triều Tiên thử nghiệm loại vũ khí độc cô cổ bại này. Song song vụ thử của Bình Nhưỡng, Bộ Quốc phòng Mỹ Lloyd Austin cũng chỉ trích Bắc Kinh phóng vũ khí siêu vượt âm đe dọa hòa bình khu vực. Đến nay, lại có thêm Hàn Quốc gia nhập cuộc chơi với nguyên mẫu tên lửa được gọi tên HICOR trình làng vào thứ Sáu bởi Cục Phát triển Quốc phòng ADD. Seoul dự kiến bắt đầu phóng thử ngay từ năm sau. Vũ khí HICOR của Hàn Quốc không mấy khác so với bản thử nghiệm phương tiện siêu vượt âm X-51 Wave Rider của Boeing. HICOR là tên lửa hành trình phóng từ xe phóng tự hạ hành, tương tự như hệ thống vũ khí siêu thanh tầm xa của lục quân Mỹ. Tuy nhiên, chưa rõ tầm bắn của HICOR. Cơ quan ADD đã công bố video đồ họa cho thấy cấu tạo cơ bản của tên lửa, bao gồm tên lửa đẩy nhiên liệu rắn 2 tầng và động cơ scramjet, tức động cơ phản lực luồng tĩnh siêu âm. Trang Sputnik nhận định nó khá giống với tên lửa siêu vượt âm đất đối đất Zircon của Nga. Vũ khí siêu vượt âm có thể di chuyển nhanh gấp 5 lần âm thanh và có khả năng thay đổi hướng cực kỳ linh hoạt, gần như khiến cho các hệ thống phòng thủ của kẻ địch vô phương đánh chặn. Vũ khí siêu vượt âm có thể phóng từ mặt đất, tàu ngầm hoặc tiêm kích và thường có tầm bắn cực khủng. Trung Quốc với mối quan hệ ngày càng thân thiết với Nga, liệu có đem quân hỗ trợ đồng minh xâm chiếm Ukraine, hay Bắc Kinh xem mâu thuẫn giữa hai nước Liên Xô cũ là chuyện nội bộ của châu Âu và không muốn nhúng tay vào? Theo giới phân tích, khả năng cao Trung Quốc sẽ án binh bất động để bảo tồn lợi ích của mình đối với cả Nga và Ukraine. Feng Yujun, Giám đốc Trung tâm Nghiên cứu Nga và Trung Á tại Đại học Phúc Đáng cho rằng Nga triển khai hàng trăm ngàn binh sĩ áp sát Ukraine là để răn đe Mỹ không kết nạp nước Liên Xô cũ vào Liên minh NATO. Theo Feng nói thêm, Mỹ sẽ không muốn gây căng thẳng ở Đông Âu vì đang phải tập trung nguồn lực cho sàn đấu châu Á-Thái Bình Dương. Trong khi đó, Bắc Kinh từ lâu tìm cách thắt chặt quan hệ cả Moscow lẫn Kiev. Trung Quốc và Nga rõ ràng muốn củng cố quan hệ chính trị, kinh tế và quân sự trong hơn một thập kỷ qua, cam kết hỗ trợ lẫn nhau chống lại sức ép của Mỹ. Cùng lúc đó, Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky mô tả đất nước ông có thể trở thành cây cầu dẫn đến châu Âu cho giới kinh doanh Trung Quốc. Ukraine đã ký thỏa thuận với Trung Quốc về xây dựng sân bay, đường bộ, đường sắt cũng như cảm ơn Trung Quốc hỗ trợ vaccine COVID-19. Kiev cũng im lặng khi phương Tây cáo buộc và trừng phạt Bắc Kinh vi phạm nhân quyền ở Tân Cương. Wang Yiwei, chuyên gia quan hệ quốc tế tại Đại học Nhân dân ở Bắc Kinh cho biết Trung Quốc nhìn nhận xung đột biên giới Nga-Ukraine là chuyện nội bộ châu Âu, không nên xen vào. Ông Wang nói, khủng hoảng Ukraine là trò chơi vương quyền giữa Nga với các nước châu Âu. Bắc Kinh có nhiều lợi ích ở châu Âu và cũng muốn duy trì quan hệ tốt đẹp với Kiev, nên sẽ không sát cánh cùng Moscow trong cuộc chơi này. Bắc Kinh sẽ dẫn độ một nghi phạm sát nhân về Đài Loan sau khi y bỏ trốn sang Hoa Lục vào tháng trước. Đây là sự hợp tác hiếm hoi giữa lực lượng hành pháp đôi bờ eo biển giữa lúc căng thẳng leo thang. Nghi phạm họ Hoàng bị cáo buộc bắn tử vong một người đàn ông ở thành phố Tân Bắc, Đài Loan, sau đó bỏ trốn sang thành phố Hạ Môn, miền Đông Nam Trung Quốc vào tháng trước. Tại đây, Hoàng mắc kẹt trong khách sạn do quy định cách ly 14 ngày sau khi nhập cảnh của Trung Quốc. Nghi phạm nhanh chóng bị cảnh sát Hạ Môn phát hiện và quyết định trao trả cho Đài Loan xét xử. Ngày hồi hương không nói rõ. Căng thẳng chính trị đã làm phức tạp việc điều tra phá án giữa Trung Quốc với Đài Loan. Nhiều tội phạm khét tiếng từ hòn đảo tự trị đã bỏ trốn sang bên kia eo biển để chạy án. Năm 2009, một chính quyền thân Bắc Kinh của Đài Loan đã ký thỏa thuận chống tội phạm. Theo đó, cảnh sát hai bên cam kết sẽ trao trả nghi phạm nếu cần thiết.
Tuy nhiên, Bắc Kinh đã cắt đứt đối thoại và tăng cường sức ép với Đài Loan sau chiến thắng bầu cử vang dội của bà Thái Anh Văn, người nhất quyết từ chối xem Đài Loan là một phần lãnh thổ của Trung Quốc. Một thiếu niên người Anh vừa may mắn sống sót sau cuộc chạm trán bất đắc dĩ đầy kịch tính với cá sấu trên sông Zambezi ở quốc gia Đông Phi, Zambia. Amelie Osborne Smith, 18 tuổi, đến từ Hampshire, Anh, đã hoảng hốt tột độ khi bị con cá sấu tấn công kẹp vào chân và cố kéo cô xuống nước khi đi bè vào thứ Ba tuần trước 30 tháng 11 trong một chuyến du lịch thám hiểm đến các vùng hoang dã. Cho đến thứ Bảy ngày 4 tháng 12, cô gái trẻ vẫn còn phải nằm dưỡng thương trên giường bệnh và xúc động khi kể lại khoảnh khắc may mắn còn sống của mình. Giống như bạn không thực sự nghĩ mình sẽ rơi vào trong tình huống đó. Lúc đó tôi nghĩ chỉ làm cách nào để tôi thoát khỏi tình huống này và tôi thực sự rất may mắn, cô Osborne Smith chia sẻ. Chân của cô bị tổn thương nặng do vết cắn và bác sĩ đã phải dự liệu Osborne Smith có thể phải mất bàn chân sau cuộc phẫu thuật. Thế nhưng, rất may mắn là sau đó chân của cô gái trẻ đã phục hồi tốt và vẫn có thể đi lại được. Theo tờ The Sun, những âm thanh UFO bí ẩn được phát hiện bên dưới hồ nước ở bang Colorado, Mỹ, đang làm gợn sóng những giả thiết về người ngoài hành tinh. Cụ thể, các đoạn tiếng động bí ẩn từ hồ nước thuộc thành phố Steamboat Springs được ghi âm bởi một nhân viên dịch vụ công viên hoang dã Colorado vào ngày 2 tháng 12. Người này đăng tệp âm thanh lên Twitter và đã được các tài khoản thảo luận về UFO chia sẻ lại, mô tả âm thanh kỳ lạ giống như phim chiến tranh giữa các vì sao. Đã có rất nhiều giả thiết của dân mạng về âm thanh lạ, nhưng không có bằng chứng thuyết phục. Thậm chí có ý kiến nói rằng người ngoài hành tinh đã xây dựng căn cứ bí mật dưới hồ nước đóng băng. Tuy nhiên, theo đài NPR của Mỹ, hiện tượng băng di chuyển ở các hồ nước có thể tạo ra tần số âm thanh cao và thấp khác nhau. Sự rung động này di chuyển xuyên qua lớp băng. Những âm thanh này, tần số đi qua di chuyển nhanh hơn tần số thấp. Đó là nguyên nhân gây nên âm thanh kỳ lạ. Chuỗi đảo phía nam Nhật Bản đã bị rung chuyển bởi 200 trận động đất từ khoảng 12 giờ 30 trưa thứ Bảy đến nay, theo đài NHK. Cơ quan khí tượng Nhật Bản mới đây ghi nhận thêm 24 trận động đất nhẹ ở vùng biển gần đảo Izu Oshima, cách trung tâm thủ đô Tokyo 120 km về phía nam. Chính phủ khuyến cáo người dân ở các đảo xung quanh Tokyo đề phòng nhiều vụ động đất mạnh mẽ hơn. Được biết, đảo Izu Oshima cũng có núi lửa, nguy cơ phun trào trong tương lai gần là rất thấp. Tuy nhiên, magma dưới lòng đất đang tích tụ và giới chuyên gia cần phải quan sát thận trọng, theo nhận định của nhà nghiên cứu Morita Yuichi tại Viện Quốc gia Nhật Bản về khoa học trái đất. Ông nói thêm, một vụ phun trào mức độ trung bình đã diễn ra cách đây 35 năm và núi lửa có thể đang chuẩn bị cho đợt phun trào mới trong tương lai. Trong khi đó, vụ động đất mạnh nhất có cường độ 4,9 độ đã diễn ra vào trưa Chủ nhật trên đảo Akusekijima thuộc tỉnh Kagoshima. Việc cung cấp nước trên hòn đảo phải tạm ngừng từ Chủ nhật đến trưa thứ Hai. Ngay cả ở đất nước mặt trời mọc thường xuyên xảy ra động đất, tình trạng rung lắc liên tục như hiện nay cũng khá bất thường, làm dấy lên lo ngại về thảm họa nghiêm trọng hơn có nguy cơ xảy ra. Núi lửa Semeru trên đảo Java phun trào từ thứ Bảy. Đến nay, giới chức Indonesia báo cáo số người tử vong tăng lên 34, có 22 người khác mất tích, hơn 100 người bị thương, gần 4.300 người mất nhà cửa, hơn 5.200 ngôi nhà bị phá hủy. Khoảng 1.000 người tham gia cứu hộ, bao gồm quân đội và cảnh sát. Họ không thể dùng máy móc hạng nặng vì mặt đất vẫn nóng khủng khiếp. Đến ngày thứ Ba, hầu hết việc đào bới tìm kiếm nạn nhân dưới lớp tàn tro bao phủ vẫn phải thực hiện thủ công. Núi lửa Semeru cao gần 3.700 mét, tàn tro nóng bao phủ khắp bán kính 11 km, thiêu đốt phá hủy gần như mọi thứ, từ hoa màu, gia súc, nhà cửa và cả con người. Một dân làng cho biết trước khi núi lửa phun trào, họ nhận được cảnh báo qua điện thoại, nhưng không ngờ hậu quả kinh khủng đến mức này. Nhiều người tuyệt vọng mong tin người thân mất tích. Tổng thống Joko Widodo đã đến thị sát vùng thảm họa, chia buồn với gia đình các nạn nhân. Ông cho biết hơn 2.000 hộ gia đình đã được di tản đến nơi an toàn. Một trận tuyết rơi quy mô lớn hiếm gặp đã đổ xuống thủ đô Moscow của Nga vào hôm thứ Ba 7 tháng 12, khiến cho các đường phố Moscow phủ đầy tuyết, làm trì trệ giao thông. Theo Trung tâm Nghiên cứu Thời tiết Nga Phobos, trận tuyết rơi ngày 7 tháng 12 được đánh giá là dày nhất kể từ năm 1949. Báo cáo từ các nhà chức trách cho thấy hơn 70.000 công nhân và 10.000 đơn vị máy móc
đã được cử đến để dọn tuyết trên khắp Moscow. Theo dự báo thời tiết, tuyết sẽ tiếp tục rơi cho đến thứ Tư ngày 8 tháng 12. Nhiệt độ không khí dự kiến sẽ tăng trên 0 độ C, nên những cảnh tuyết đẹp như tranh vẽ khó có thể tồn tại lâu. Cơn bão Konalo gây ra lượng mưa hơn 30 cm ở nhiều khu vực đảo lớn và Maui, bang Hawaii, Mỹ. Hiện không ghi nhận trường hợp tử vong, tuy nhiên cơn bão gây ngập lụt nghiêm trọng, cây cối đổ ngã và mất điện khắp nơi. Thống đốc David H. ban bố tình trạng khẩn cấp vào thứ Hai. Thị trưởng Maui Michael Victorino vào đêm thứ Hai cho biết thiệt hại rất lớn, phần phía nam hòn đảo hứng chịu lũ nghiêm trọng nhất. Sở cứu hỏa Honolulu vào trưa thứ Hai đã giải cứu cho 5 thiếu niên 9 đến 10 tuổi từ một dòng lũ chảy xiết. Sở cứu hỏa cũng ghi nhận được 90 cuộc gọi khẩn cấp từ Oahu, nơi có 55 ngôi nhà bị ngập. Các phương tiện cũng bị mắc kẹt khi nước dâng lên cao. Sân bay chính Honolulu ngập trong mực nước 20 cm. Trung tâm thành phố Honolulu có thể mất điện kéo dài đến sáng thứ Tư theo giờ địa phương. Cơn bão Bara tiếp tục tàn phá Vương quốc Anh, đi tới đâu là mang theo mưa gió và tuyết rơi đến đó. Nhiều nơi cũng bị ngập lũ nghiêm trọng. Cơn bão đổ bộ vào thứ Ba, giữa lúc nhiều vùng nước Anh chật vật phục hồi cơn bão Erin và khiến cho hàng ngàn hộ dân mất điện. Cảnh báo lũ được ban hành trên khắp nước Anh, bao gồm khu vực Đông Bắc và Scotland, những nơi vừa đón bão Awan. Gần 2 tuần trước, bão Bara ập vào bờ Tây vào hôm thứ Ba, xứ Wales và Bắc Ireland ghi nhận gió giật tới 140 km/h. Một đợt bão tuyết lạnh giá đang quay trở lại miền Bắc Tây Ban Nha, khiến cho 9 khu vực của nước này đã được đặt trong tình trạng báo động vào thứ Ba, 7 tháng 12, khi tuyết rơi dày và có cả mưa và gió mạnh. Tổng cục Giao thông DGT của đất nước đã khuyến cáo những người đi du lịch nghỉ lễ vào cuối tuần này nên về nhà sớm để tránh bị ảnh hưởng tồi tệ bởi thời tiết xấu. Trong cùng ngày thứ Ba, cảnh sát Tây Ban Nha đã có một màn giải cứu đặc biệt cho một chú chó khỏi một hồ nước đóng băng ở thành phố Canfranc của Tây Ban Nha. Cảnh sát đã công bố đoạn phim quay cảnh 2 sĩ quan bước vào hồ nước đóng băng để giúp chú chó thoát ra khỏi làn nước lạnh như băng. Sở cảnh sát cho biết con vật đã ở dưới nước rất lâu trước khi cảnh sát nhận được thông báo cứu hộ lúc 11 giờ sáng. Tình trạng của chú chó sau đó chưa được cập nhật chi tiết. Ít nhất 38 tù nhân thiệt mạng, hàng chục người khác bị thương trong vụ cháy ngày 7 tháng 12 ở nhà tù lớn thuộc thủ đô Burundi, quốc gia Đông Phi. Theo Phó Tổng thống nước này, ông Prosper Bazubazan cho biết 12 phạm nhân tử vong vì ngạt khí trong lúc chạy nạn, 26 người qua đời vì chấn thương nặng. Chưa rõ nguyên nhân bắt lửa, hai cư dân địa phương cho biết hỏa hoạn bùng lên trước lúc bình minh. Nhiều nạn nhân qua đời là tù nhân cao tuổi. Theo người địa phương nói với Reuters, hồi tháng 8, một vụ cháy nhà tù khác xảy ra nhưng không gây thương vong. Giới chức nói nguyên nhân là sự cố điện. Ít nhất một người đã chết sau một khối căn hộ đổ sập vào đầu giờ ngày thứ Ba, 7 tháng 12 do một vụ nổ ở Sanary-sur-Mer. Chính quyền địa phương cho biết 4 người đã được đưa ra khỏi đống đổ nát và 4 người vẫn mất tích vào giữa buổi sáng. Theo báo cáo của lực lượng chức năng, những người mất tích có khả năng vẫn bị chôn vùi dưới đống đổ nát. Truyền thông nước Pháp France Info đưa tin, trong số những người được đưa ra có một phụ nữ và đứa con nhỏ của cô ấy. Rất may là em bé vẫn khỏe mạnh. Trước đó, lực lượng cứu hộ đã được gọi ứng cứu khẩn cấp khi một dãy nhà 3 tầng ở cảng Sanary-sur-Mer nằm cách Marseille 30 phút đổ sập sau một vụ nổ. Ghi nhận sau đó cho biết các đội cứu hộ đã phát hiện ra mùi gas nồng nặc khi họ đến nơi. Một tàu hàng chở gỗ bị cháy dữ dội từ ngày 4 tháng 12 ở ngoài khơi bờ phía tây Thụy Điển. Nhiều trực thăng và tàu cứu hộ vây quanh để phun nước chữa cháy, nhưng phần lớn hàng hóa trên tàu vẫn chìm trong ngọn lửa dữ dội. Thân tàu không bị cháy, nhưng ngọn lửa nuốt chửng hàng hóa thì rất khó kiểm soát. Theo lực lượng tuần duyên, lửa cháy trong mặt hàng gỗ xếp chặt trên con tàu, nên rất khó quan sát từ bên ngoài để xịt vòi rồng cho chính xác. 17 thủy thủ đã được sơ tán trên con tàu treo cờ Liberia. Ngày 6 tháng 12, dầu trên tàu đã được bơm sang một chiếc tàu khác nhằm ngăn rò rỉ nhiên liệu gây ô nhiễm. Tuần duyên Thụy Điển đã xác định phải chiến đấu dài ngày với ngọn lửa hung hãn. Xác ướp tìm thấy ở Peru có niên đại 800 đến 1.200 năm, đang được trưng bày ở Đại học San Marcos ở thủ đô Lima, Peru từ hôm qua 7 tháng 12. Trước đó vào tháng 11, giới khảo cổ Peru phát hiện hài cốt trong ngôi mộ dưới lòng đất ở ngoại ô Lima, bao quanh bởi nhiều tạo tác gốm sứ, một chậu cây và nhiều công cụ bằng đá. Hiện Đại học San Marcos
lưu giữ xác ướp và các phần hài cốt của ít nhất 2 người cổ đại, chờ các nhà nghiên cứu tiến hành phân tích thêm. Peru vốn được các du khách biết tới với di tích Machu Picchu, cũng là địa điểm yêu thích của các nhà khảo cổ. Họ cũng đã phát hiện hàng trăm bằng chứng khảo cổ quý giá, lưu lại vết tích văn hóa phát triển đến mức cực thịnh xung quanh giai đoạn đế quốc Inca, thống trị một vùng rộng lớn ở Nam Mỹ cách đây khoảng 500 năm. Chúng tôi sẽ cập nhật những sự kiện quốc tế mới nhất và chuyên mục khám phá bí ẩn trong bản tin nóng phát sóng vào lúc 14:30 hàng ngày trên kênh FBNC. Xin mời quý vị đón xem.